Mình là người trồng và kinh doanh sen đá lâu năm. Mình đã nhận được rất là nhiều câu hỏi về việc tưới sen đá sao cho đúng, từ khách hàng cho đến người quen. Nhưng mà thú thật là mình không thể trả lời cách tưới nước chuẩn chỉ qua 1-2 câu nói được. Hơn nữa thì các kiến thức trên mạng internet mình tìm được hầu như là cóp nhặt của nhau. Nên là mình quyết định là mình sẽ làm video này để chia sẻ kinh nghiệm cho việc tưới nước sen đá từ lúc mới trồng cho tới lúc ép màu sen. Trước tiên, để đi đến phần tưới nước sen đá sao cho chuẩn thì chúng ta cần phải hiểu về sự vận hành của cây xanh nói chung và sen đá nói riêng. Để mình giải thích đơn giản như sau. Rồi, để mình mô phỏng cho mọi người cái vận hành của cây sen đá. Đây là mặt đất, phần phía dưới này là rễ cây, phần phía trên đương nhiên là lá cây rồi. Thì sen đá và cây xanh nói chung muốn phát triển được thì cần phải quang hợp. Thì cái yếu tố đầu tiên của cái việc quang hợp đó là ánh sáng mặt trời. Thì cái việc quang hợp này nó là cái yếu tố chính để giúp cho cây tạo ra carbon hydrate, giúp cho cây phát triển rễ, lá, thân và tay cành, giống như cơ thể con người mình làm ra da thịt và xương vậy. Thì quá trình quang hợp này nó cần ánh sáng là cái yếu tố đầu tiên, ánh sáng. Cái thứ hai là CO2 và cái thứ ba nữa là nước. Ba yếu tố này thiếu một cái cũng không được. Ánh sáng thì có ánh sáng mặt trời rồi, CO2 thì có sẵn ngoài không khí rồi, còn nước thì là do rễ cung cấp. Thực tế thì nước cũng có thể được hút bởi lá, nhưng mà nó sẽ không có đủ cái lưu lượng để mà cây cần trong quá trình quang hợp. Rồi, để hiểu rõ hơn về việc tưới nước thì mình có vẽ sẵn ở đây rồi. Mọi người có thể thấy là mặt trời, quá trình quang hợp và cái việc tưới nước. Ở đây mình sẽ nói rõ hơn. Thì cái việc tưới nước là một cái việc rất là quan trọng cho sự phát triển của cây. Thì khi mà bạn tưới ít nước hoặc là nói chung là thiếu thì cái quá trình quang hợp nó diễn ra nó yêu cầu một cái lượng nước lớn hơn, và cái rễ thì cung cấp thì không đủ. Vì thế mà cái việc đầu tiên nó dẫn đến đó là cây sẽ héo vì thiếu nước. Trong trường hợp mà héo một vài ngày không sao, nhưng mà héo mà trong rất là dài thì cái việc tiếp theo sẽ làm cho lá cháy, lá sạm và thậm chí dẫn đến là chết khô. Ngược lại, cái việc tưới thừa nước cũng rất là nguy hiểm cho cây. Thì quá trình quang hợp nó chỉ yêu cầu một cái lượng nước nhất định. Mình ví dụ là 10 nước, thì trong khi đó mình cung cấp cho cây đến 50 nước thì hiển nhiên là một cái lượng nước thừa ra rất là lớn. Cái điều này sẽ khiến rễ cây, cái phần này là bị thối và úng rễ. Có thể mọi người không biết, việc cây bị thối rễ hoặc là úng rễ thì gần như là không thể chữa được, 100% là cây sẽ chết. Vì thế cái việc mà tưới thừa nước là một cái việc rất là nguy hiểm cho cây. Đặc biệt với sen đá, việc thiếu nước đọng trên lá lâu ngày còn phát sinh thêm nấm rệp rất là nguy hiểm cho cây. Chính vì thế, việc tưới nước cho cây đúng và đủ rất là quan trọng. Rồi nhé, khi bạn đã hiểu về sự vận hành của nước và cây cũng như là việc tưới nước quan trọng như thế nào đối với sự phát triển của cây thì mình sẽ đi đến phần trọng tâm là tưới nước. Sẽ không có một công thức cụ thể nào như là 2 ngày tưới 1 lần, hay là 1 tuần tưới 1 lần, hay 1 tháng tưới 2 lần như mọi người hay nói. Tưới nước cho sen đá là phải theo từng giai đoạn phát triển của cây. Mình sẽ chia việc tưới nước cho sen đá thành 3 giai đoạn chính. Đầu tiên là tưới nước cho sen đá khi mới trồng. Thứ hai là tưới nước cho sen đá khi cây đang phát triển ổn định. Cuối cùng là tưới nước cho sen đá trong khoảng thời gian ép form, ép màu giúp cho sen đá lên màu rực rỡ. Đầu tiên là lúc mới trồng.
Sen đá sau khi xử lý cắt rễ đã sẵn sàng trồng, bạn cần làm ẩm đất trồng sen đá. Lưu ý là làm ẩm thôi chứ không làm ướt sũng nhé. Sau đó trồng cây và phủ đá đậy mặt. Để cây ở nơi thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp khoảng 5 đến 7 ngày thì đã có thể tưới lại. Lúc này thì bạn có thể tưới đẫm với điều kiện là giá thể phải phù hợp. Bạn có thể bắt đầu đưa cây ra nơi có nhiều nắng hơn, khoảng 4 đến 5 tiếng một ngày và vẫn tiếp tục duy trì là 7 đến 10 ngày tưới đẫm cho cây một lần. Bạn đã nghe nhiều về việc là sau khi trồng cây thì sẽ để cây ở nơi thoáng mát. Bạn có biết vì sao không? Thì vì khi cây mới trồng, bộ rễ chưa phát triển để có thể hút được một lượng nước lớn. Nếu mà bạn đặt cây ở nơi có vị trí nắng gắt, quá trình quang hợp sẽ yêu cầu là một lượng nước lớn mà bộ rễ không thể cung cấp được, dẫn đến là tình trạng khô héo, cháy lá, nguy hiểm hơn là có thể dẫn đến chết cây. Thứ hai là khi sen đá đã ổn định. Từ 3 đến 4 tuần sau khi trồng thì sen đá đã ổn định. Thì đây là một ví dụ, đây là cây đế xám, mình trồng được hơn 4 tuần rồi. Thì bạn xem này, cây có rất là nhiều rễ luôn. Khi mà ra rễ cỡ này là cây rất khỏe và bộ rễ cũng đã đủ khả năng hút nước, cung cấp cho cây quang hợp ở mức tối đa. Bạn hãy đưa cây ra ngoài nắng 6 đến 8 tiếng một ngày. Việc làm này sẽ giúp cây quang hợp tốt hơn, giúp cây phát triển thân lá và áp sai nhanh. Có thể tưới đậm mỗi lần tưới. Để xem tưới đủ đậm hay chưa thì bạn cứ nhìn vào nước chảy ra lỗ thoát nước là được. Lúc này bạn có thể phân vân là bao lâu tưới một lần thì được. Thì ở phần sau mình sẽ hướng dẫn các bạn lập chu kỳ tưới nước cho sen đá. Thứ ba là khi ép form ép màu cho cây rực rỡ. Khi cây đã phát triển ổn định, thường là 8 tháng đến 1 năm sau khi trồng, thì lúc này rất là nhiều người chơi muốn ép màu, ép form cho sen đá lên màu rực rỡ. Đây là cây mận, mình trồng được khoảng 8 tháng rồi, thì mình trồng Sonic, rồi mình sẽ nhổ cây lên để kiểm tra bộ rễ. Rất là cứng. Thì mình sẽ dùng cái này để nhấc lên hơn. Đó. Rễ rất là nhiều. Bộ rễ đã ăn được khoảng 80 đến 90% giá thể. Thì với lượng rễ nhiều như thế này và cây đã ăn khỏe, sống ổn định thì tầm này thì mình đã có thể ép màu cho cây. Việc ép màu này thì cần rất là nhiều yếu tố. Trong đó thì giảm nước cũng là một trong những phương pháp gây ức chế, tạo stress cho cây, giúp cây lên màu tối đa. Theo kinh nghiệm của mình, khi cây đã phát triển ổn định và muốn ép màu thì thường 10 đến 14 ngày mình mới tưới sen một lần. Yếu tố đầu tiên là môi trường trồng sen đá. Môi trường trồng cây là yếu tố quan trọng nhất, quyết định tới sinh trưởng cũng như là tưới nước cho sen đá. Sen đá thì yêu cầu một môi trường nắng, thoáng gió và độ ẩm thấp. Đặt sen đá trong môi trường nào thì mình sẽ căn tưới theo khu vực đó. Ví dụ như là trong một khu vườn mà góc nhận đủ nắng 8 tiếng trên ngày thì sẽ tưới nhiều nước hơn góc khuất nắng chéo 4 tiếng nắng trên ngày. Yếu tố thứ hai là giá thể trồng sen đá. Giá thể là thứ quan trọng thứ hai, quyết định mình tưới nhiều nước hay là tưới ít nước. Giá thể thoát nước tốt thì mình tăng số lần tưới, và ngược lại, giá thể có thành phần giữ nước nhiều thì mình tưới ít lại. Yếu tố thứ ba là số lượng sen đá mà bạn có. Tùy vô số lượng bạn trồng thì sẽ áp dụng những cách tưới nước và thao tác khác đi kèm. Ví dụ, với những bạn có một vài đến hơn chục cây thì việc chăm sóc tỉ mỉ rất là dễ dàng. Nhưng mà đối với vườn có số lượng lớn hàng trăm, hàng ngàn cây thì phải có kế hoạch tưới và chăm sóc cụ thể để mà không quá tốn thời gian vào việc tưới cây. Mình sẽ nói chi tiết ở phần sau đây.
dụng với số lượng sen đá ít. Phương pháp thẩm thấu ngược, đây là phương pháp an toàn nhất vì sẽ không có nước đọng trên lá, nhưng mà cũng là phương pháp tốn thời gian. Thì bạn cần chuẩn bị một đĩa nước, đặt cây vào. Sau khoảng 15 phút thì nước đã thấm ngược được lên nửa chậu. Thì mình sẽ tiếp tục là châm nước và để thêm 30 phút. Lúc này nước đã thấm toàn bộ giá thể. Phương pháp tốn thời gian không kém là dùng bình tưới vòi cong, tưới vào gốc và né các tầng lá. Thì cách này cũng rất là an toàn vì không có nước đọng lại trên lá. Phương pháp tiếp theo là ngâm cây vào chậu. Cách này là vui nhất nhưng cũng là mất thời gian và thường chỉ áp dụng được với những cây đã ổn định. Và nó cũng không tránh được nước đọng trên lá. Bạn có thể chuẩn bị một thau nước và thả cả cây lẫn chậu vào luôn. Cách này thì nước thấm nhanh hơn phương pháp thẩm thấu ngược này. Cuối cùng là tưới nước hàng loạt bằng vòi nước. Cách này rất là nhanh và thường ai cũng dùng, nhưng mà sẽ gặp tình trạng chung là nước đọng trên lá. Nước đọng trên lá rất là nguy hiểm, vì thế mà khi nước đọng trên lá thì bạn có thể sử dụng bóng bóp thổi bụi hoặc là dùng giấy thấm để làm khô lá nhanh nhất có thể. Áp dụng với số lượng sen đá lớn. Với số lượng nhiều sen đá lên tới hàng trăm, hàng ngàn cây thì việc chăm tưới từng cây rất là bất khả thi, vì thế mình cần làm 3 bước sau. Bước 1 là phân loại cây. Việc quan trọng nhất của bạn khi chăm sóc một vườn sen đá lớn là bạn cần phân loại cây theo từng đặc tính. Để mình ví dụ, những cây sen đá dòng Hagwathier cần nắng nhẹ hơn đa số các loại sen đá khác, nên là có thể để những cây Hagwathier này ở khu vực ít nắng hơn và tưới cũng ít hơn. Hoặc ví dụ những cây sen đài cần rất là nhiều nắng, hay là những cây xương rồng sẽ ưa nắng gắt hơn thì sẽ cần tưới nhiều hơn. Bước thứ hai là tưới hàng loạt. Đúng rồi, sau khi mà đã phân chia khu vườn khoa học thì bạn chỉ cần bật vòi tưới và tưới thật đậm mỗi lần là xong. Bước thứ ba là làm khô lá. Với những dòng sen đài, lá có hình muỗng, nước đọng trên lá rất là nhiều, nắng và gió trời thì không thể làm bay hơi hết được. Vì thế bạn cần bổ sung quạt gió để bật sau mỗi lần tưới. Nên bật khi nào không còn nước đọng trên lá thì thôi. Cách tính chu kỳ tưới nước dựa vào rất nhiều kinh nghiệm của bạn và dựa vào thời tiết vào thời điểm đó. Tuy nhiên thì mình sẽ giới thiệu bạn một cách đơn giản nhất để có thể tính chu kỳ tưới nước. Bước 1. Hãy ghi nhớ ngày tưới nước gần nhất. Bước 2 là sau 3, 5 đến 7 ngày, tùy vào thời tiết của mùa đó thì bạn hãy kiểm tra xem giá thể đã khô hẳn hay chưa. Thì ở đây mình có 2 cách để kiểm tra. Cách 1, nâng chậu lên để kiểm tra. Ở đây thì mình thấy cảm giác là chậu này đang nhẹ hơn. Mình đi kiểm tra nhé. Đây, mình sẽ mở giá thể ra. Như cây này nhẹ hơn là đúng rồi, tại vì nhìn giá thể rất là khô. Cái này giá thể còn ẩm này. Giá thể bên này mình bóp là nó tơi khô ra luôn. Lúc này mình đã có thể bổ sung thêm nước cho cây rồi. Giá thể rất là khô, nên là cầm nhẹ tay hơn rất là nhiều. Giờ mình sẽ đi tới bước 2. Bước thứ hai là mình sẽ dùng tay để kiểm tra phần giá thể trong chậu. Ví dụ như chậu này thì mình sẽ kiểm tra phần giá thể phía bên trong. Giá thể rất là khô luôn. Cái này thì mình đã có thể bổ sung thêm nước được rồi. Hoặc là cây này.
Mình thấy là phần lớp rải mặt đã khô rồi. Mình sẽ gạt sang một bên để kiểm tra phần giá thể phía bên trong. Đây, phần giá thể còn rất là ẩm, còn kết dính trên tay. Thì cây đang đủ nước và mình chưa cần phải tưới thêm. Sau khi chắc chắn là chậu đã khô thì bạn hãy ghi nhớ lại ngày đó. Ví dụ cách ngày tưới nước gần nhất là 5 ngày thì sau đó mình sẽ tưới 5 ngày một lần. Đầu tiên là không nên tưới nước lúc trời nắng nóng. Lúc này nhiệt độ rất là cao, nước sẽ bốc hơi nhanh và làm cho cây sốc nhiệt vì hơi nóng của nước. Thứ hai là tưới nước vào buổi sáng. Sáng sớm khi mà nắng chưa lên là thời điểm tốt để tưới cây. Ưu điểm của tưới buổi sáng là sau một ngày nắng từ buổi sáng tới buổi tối thì lá sen sẽ khô và hạn chế nấm bệnh. Nhược điểm là vào những mùa nắng sớm, nhiệt độ lên cao, nước sẽ bốc hơi nhanh dẫn đến sốc nhiệt. Thứ ba là tưới nước vào buổi chiều. Buổi chiều sau khi hết nắng cũng là một thời điểm tốt để tưới cây. Thường sau khi hết nắng từ 30 phút đến 1 tiếng thì bạn sờ tay vào thành chậu. Nếu mà thấy nhiệt độ đã giảm và không còn nóng nữa thì lúc này là thời điểm thích hợp để tưới cây. Ưu điểm của tưới buổi chiều tối là cây không lo bị sốc nhiệt, rất là tốt cho sen đá. Nhược điểm là nếu mà rơi vào mùa mưa, mùa ẩm thấp thì nước đọng trên lá qua đêm cũng có thể dễ sinh nấm bệnh. Để khắc phục thì bạn có thể bật quạt xuyên đêm để mà quạt thổi hết nước đọng trên lá, hoặc là với số lượng nhỏ thì bạn có thể dùng bóng bóp hoặc là giấy làm khô lá. Đầu tiên là mỗi lần tưới phải tưới đủ nước. Mỗi lần tưới lại bắt buộc phải tưới đủ nước, sao cho nước chảy ra ngoài lỗ thoát nước. Việc này đảm bảo toàn bộ phần rễ của sen đã nhận được nước. Tuyệt đối là tránh trường hợp tưới ẩm trên bề mặt. Như vậy là chỉ có phần rễ trên cùng nhận được nước, còn phần rễ phía dưới thì sẽ không nhận được nước. Lâu ngày thì sẽ bị khô, mục và chết. Thứ hai là đảm bảo sự khô thoáng của lá. Phần trên thì mình cũng đã nói rồi, thì chắc các bạn cũng đã thấy việc tưới nước đọng trên lá rất là nguy hiểm. Vì thế, bất kể cách gì bạn nên cố gắng làm nước trên lá khô nhanh nhất có thể. Lưu ý thứ ba là tầm quan trọng của lớp phủ bề mặt. Không nhiều người nói về điều này, nhưng mà lớp phủ bề mặt chậu là thứ rất là quan trọng khi trồng sen đá. Khi mà trời nắng nóng, lớp phủ là lớp cách nhiệt, bảo vệ rễ cây khỏi nhiệt độ cao. Lớp phủ còn hạn chế bay hơi, làm giá thể giữ nước tốt hơn và ổn định hơn. Ngoài ra thì lớp phủ giúp tránh sự xói mòn của đất khi tưới, bảo vệ bộ rễ của cây. Lớp phủ còn là phần trang trí giúp cho chậu cây đẹp hơn rất là nhiều. Bạn có thể sử dụng các loại đá đẹp như là Masato, đá cầu vồng, zeolite, hoặc đơn giản là có gì dùng nấy như là sỏi tự nhiên hay là xỉ than. Cuối cùng là dùng chậu gốm tốt hơn chậu nhựa. Chậu gốm thì có khả năng cách nhiệt tốt hơn, bảo vệ bộ rễ khỏi nhiệt độ cao ngoài môi trường. Chậu gốm thì có khả năng thoát nước tốt, ngoài lỗ thoát nước ra thì chậu gốm còn có thể ngấm và thoát nước nhanh qua thành chậu. Về mặt thẩm mỹ thì chậu gốm nhìn đẹp và vintage hơn chậu nhựa rất là nhiều. Vừa rồi là kinh nghiệm tưới sen đá chuẩn từ lúc bắt đầu trồng sen cho tới khi ép màu sen đá của mình. Bấm follow Joy Garden để xem thêm nhiều video về sen đá xương rồng bạn nhé.